Vũ trụ thật khắc nghiệt, đó là môi trường chân không không có không khí để thở. Lạnh giá và bức xạ có ở khắp mọi nơi. Vậy mà sự sống vẫn tìm ra cách. Chúng ta không nói về những người ngoài hành tinh da xanh bé nhỏ. Chúng ta đang nói về Jun. Đúng vậy, một loài Jun đặc biệt có thể sống sót trong môi trường khắc nghiệt của vũ trụ. Khám phá này làm các nhà khoa học vô cùng hào hứng. Làm sao một sinh vật nhỏ bé như vậy có thể sống trong môi trường khắc nghiệt đến thế? Hóa ra những con giun này cực kỳ dẻo dai, được trang bị những khả năng đặc biệt để vượt qua thử thách của không gian. Những con giun du hành vũ trụ đáng kinh ngạc này không được tìm thấy bằng cách tìm kiếm ngoài không gian. Thay vào đó, chúng đã vô tình trở thành những nhà du hành vũ trụ qua một chuỗi sự kiện bất ngờ và thú vị. Việc khám phá ra chúng hoàn toàn là ngẫu nhiên. Các nhà khoa học không hề có ý định gửi những sinh vật nhỏ bé này vào không gian, nhưng số phận đã an bài khác. Vào năm 2011, các nhà khoa học đã gửi một nhóm giun này lên trạm vũ trụ quốc tế ISS để thực hiện một thí nghiệm. Thí nghiệm này nhằm mục đích nghiên cứu cách môi trường không trọng lực ảnh hưởng đến cơ bắp của giun, một phần của nghiên cứu lớn hơn về sức khỏe con người trong không gian. Họ muốn xem môi trường không trọng lực ảnh hưởng đến cơ bắp của giun như thế nào. Những con giun này được chọn vì chúng có hệ cơ bắp đơn giản, dễ nghiên cứu và so sánh với cơ bắp con người. Thí nghiệm diễn ra suôn sẻ, nhưng sau đó điều bất ngờ đã xảy ra. Khi thí nghiệm kết thúc, chương trình tàu con thoi bất ngờ bị hủy bỏ, khiến những con giun bị bỏ lại trên ISS mà không có cách nào trở về trái đất. Chương trình tàu con thoi kết thúc và những con giun bị mắc kẹt trên ISS. Không ai biết điều gì sẽ xảy ra với chúng trong môi trường không gian khắc nghiệt, nơi không có trọng lực và điều kiện sống hoàn toàn khác biệt so với trái đất. Nhiều tháng sau, khi một nhiệm vụ mới cuối cùng cũng đến được trạm, các nhà khoa học đã vô cùng ngạc nhiên khi thấy những con giun vẫn sống và khỏe mạnh. Điều này đã mở ra một cánh cửa mới cho nghiên cứu về khả năng sinh tồn trong không gian. Chúng đã sống sót trong môi trường khắc nghiệt của không gian, một cách hoàn toàn tình cờ. Khám phá này không chỉ thay đổi cách chúng ta nhìn nhận về khả năng sinh tồn của các sinh vật nhỏ bé, mà còn cung cấp những thông tin quý giá cho các sứ mệnh không gian trong tương lai. Vậy làm thế nào những con giun này làm được điều đó? Điều gì khiến chúng trở nên đặc biệt? Những con giun này được gọi là tardigrades, hay còn gọi là gấu nước hoặc lớn rêu, có khả năng thích nghi đáng kinh ngạc. Chúng có thể sống sót ở nhiệt độ khắc nghiệt, bức xạ, mặt nước và thậm chí cả môi trường chân không của không gian. Một trong những bí quyết của chúng là khả năng chuyển sang trạng thái ngủ đông gọi là cryptobiosis. Khi điều kiện trở nên khó khăn, chúng cuộn tròn lại, đẩy hầu hết nước trong cơ thể ra ngoài và làm chậm quá trình trao đổi chất xuống gần như bằng không. Ở trạng thái này, chúng có thể sống sót trong nhiều thập kỷ. Việc phát hiện ra những con giun du hành vũ trụ này có ý nghĩa rất lớn đối với khoa học. Những sinh vật nhỏ bé này đã sống sót và phát triển trong môi trường khắc nghiệt của không gian. Điều này đặt ra những câu hỏi mới về khả năng thích nghi và sự sống trong vũ trụ. Nó thách thức hiểu biết của chúng ta về nơi sự sống có thể tồn tại và những gì nó có thể chịu đựng. Trước đây, chúng ta thường nghĩ rằng sự sống chỉ có thể tồn tại trong những điều kiện nhất định trên trái đất, nhưng giờ đây, chúng ta phải xem xét lại những giới hạn đó. Liệu có thể có những dạng sống khác, thậm chí phức tạp hơn ngoài kia, ẩn mình trong những góc khuất của vũ trụ, đang chờ được khám phá? Những hành tinh xa xôi với điều kiện khắc nghiệt có thể là nhà của những sinh vật mà chúng ta chưa từng tưởng tượng đến. Khám phá này cũng có ý nghĩa quan trọng đối với việc khám phá không gian. Nó không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về khả năng sinh tồn của các sinh vật trong không gian, mà còn mở ra những hướng đi mới cho các sứ mệnh tương lai. Nếu những sinh vật nhỏ bé này có thể vượt qua những khó khăn của không gian, thì nó sẽ mở ra những khả năng cho các sứ mệnh trong tương lai. Chúng ta có thể sử dụng những kiến thức này để phát triển các công nghệ mới, giúp bảo vệ con người và các sinh vật khác trong các chuyến du hành dài ngày. Có lẽ chúng ta có thể học hỏi từ khả năng chống chọi của chúng và phát triển các công nghệ mới để bảo vệ con người khỏi những nguy hiểm của du hành vũ trụ. Những nghiên cứu này không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự sống trong vũ trụ, mà còn mở ra những cơ hội mới cho sự phát triển của khoa học và công nghệ. Những con giun du hành vũ trụ nhắc nhở chúng ta rằng sự sống đa dạng và bền bỉ hơn chúng ta tưởng. Nó tồn tại ở những nơi không ngờ tới, từ sa mạc khô khan đến vùng băng giá, chịu đựng những điều kiện mà chúng ta từng nghĩ là không thể. Khám phá này mở rộng hiểu biết của chúng ta về chính sự sống. Nó cũng khiến chúng ta phải nghĩ đến khả năng rằng chúng ta không đơn độc trong vũ trụ.
Nếu sự sống có thể tồn tại trong môi trường khắc nghiệt của không gian, thì việc tưởng tượng nó phát triển mạnh mẽ trên các hành tinh khác, thậm chí ở những dạng mà chúng ta chưa thể nào hiểu được, cũng không phải là điều quá khó tin. Việc phát hiện ra loài giun không gian đã thổi luồng gió mới vào lĩnh vực khám phá vũ trụ. Bằng cách nghiên cứu những sinh vật dẻo dài này, các nhà khoa học hy vọng sẽ phát triển những công nghệ mới, giúp bảo vệ con người khỏi những nguy hiểm của du hành vũ trụ. Những nguy hiểm này bao gồm việc tiếp xúc với bức xạ teo cơ và những ảnh hưởng tâm lý của việc bị cô lập lâu dài. Hãy tưởng tượng những bộ đồ du hành vũ trụ được thiết kế dựa trên sinh học của tardigrade, bảo vệ các phi hành gia khỏi bức xạ độc hại, hoặc tàu vũ trụ được trang bị khoảng ngũ đông, cho phép con người di chuyển những khoảng cách xa mà không bị lão hóa hoặc tiêu tốn tài nguyên, khả năng là vô hạn. Mặc dù việc phát hiện ra loài giun không gian là một bước đột phá, nhưng nó cũng đặt ra nhiều câu hỏi. Những sinh vật nhỏ bé này, được tìm thấy trong môi trường khắc nghiệt của không gian, đã mở ra một cánh cửa mới cho khoa học. Chúng ta biết rất ít về cách chúng có thể sống sót và phát triển trong môi trường mà con người không thể chịu đựng được. Điều này khiến chúng ta phải suy nghĩ về những khả năng chưa được khám phá của sự sống. Làm thế nào những sinh vật này tiến hóa để sống sót trong những điều kiện khắc nghiệt như vậy? Chúng có thể chịu đựng được bức xạ vũ trụ, nhiệt độ cực đoan và áp suất không gian. Những khả năng này có thể cung cấp manh mối về cách sự sống có thể tồn tại trên các hành tinh khác, nơi điều kiện sống khắc nghiệt hơn nhiều so với trái đất. Chúng có thể có những khả năng thích nghi nào khác mà chúng ta chưa khám phá ra. Những sinh vật này có thể có những cơ chế sinh học độc đáo giúp chúng sống sót trong môi trường không gian. Việc nghiên cứu chúng có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự đa dạng và khả năng thích nghi của sự sống trên trái đất và ngoài vũ trụ. Và quan trọng nhất, liệu có những dạng sống khác, phức tạp hơn ngoài kia, đang cho được khám phá. Nếu những sinh vật đơn giản như giun có thể tồn tại trong không gian, thì có lẽ những dạng sống phức tạp hơn cũng có thể tồn tại. Điều này mở ra hàng loạt câu hỏi về sự sống ngoài hành tinh và khả năng chúng ta không đơn độc trong vũ trụ. Những câu hỏi này đang thúc đẩy làn sóng nghiên cứu và khám phá mới. Các nhà khoa học trên toàn thế giới đang hợp tác để tìm hiểu thêm về những sinh vật này và những gì chúng có thể dạy chúng ta về sự sống. Những nghiên cứu này không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về vũ trụ, mà còn có thể có ứng dụng trong y học, sinh học và nhiều lĩnh vực khác. Các nhà khoa học đang háo hức khám phá những bí mật của những sinh vật đáng kinh ngạc này và tiếp tục tìm kiếm sự sống ngoài trái đất. Họ sử dụng những công nghệ tiên tiến và phương pháp nghiên cứu hiện đại để giải mã những bí ẩn của vũ trụ. Mỗi khám phá mới đều mang lại hy vọng và sự phấn khích về những gì chúng ta có thể tìm thấy tiếp theo. Việc phát hiện ra loài giun không gian là một lời nhắc nhở rằng vũ trụ đầy những điều bất ngờ, và những khám phá vĩ đại nhất thường là những điều chúng ta ít ngờ tới nhất. Nó khuyến khích chúng ta tiếp tục tìm kiếm và khám phá, bởi vì ai biết được những bí mật nào còn đang chờ đợi chúng ta trong không gian bao la này.